coffee drip and I don't mind. Phones on silent, no one texts. Feels like peace, no side effects. Loose thoughts, playlist on cue. Dancing with shadows in my living room. Bills unpaid, dishes stacked, but I still like how it is that. Woke up smiling, no big deal. Toast popping, this joy feels real. Oh, no jackpot, just my feet on the floor. Still I'm grinning like I won more. Neighbor's kids said hi today. Bird on the rail just flew away. Didn't check my weight, don't care. Pulled on jeans, they still fit red. Buzz was late, but I had time. Reread that book for the 7th time. Wrote a song I last year, came back. Hum the hook, yeah, still slaps. Don't know why this heart feels like, but I won't. Series xử lý 100 lỗi khi cắt tóc này. Và đây là cái lỗi khi cắt mái thưa chúng ta vẫn hay thường gặp. Anh em để ý cái mái thưa này, khi chúng ta cắt mái thưa nhé. Đây là một cái cách để chúng ta thực hiện chia cái phân khu này cho cái mái thưa nó hiệu quả này. Các bạn nhìn thấy hai bên này, trán khách hàng khá là tròn và cao, hai bên ít tóc này, bên này thế. Nhưng mà những trường hợp như thế này thì chúng ta không lấy tam giác được. Lấy mà lấy phân khu tam giác thì nó sẽ không có tiết diện để chúng ta che hai bên phần này đi, mà chúng ta phải lấy hình tròn nhé. Hơi cúi đầu. Đấy, em lấy hình vuông hoặc hình tròn này, lấy lên thêm diện tích tóc ở bên trên này để chúng ta cắt cái mái thưa cho nó phù hợp. Như này thì chúng ta mới có diện tích để chúng ta thiết kế cái mái này. Nhưng mà lấy tam giác như thế này thì nó sẽ không có diện tích để thiết kế mái. Mặc dù là chúng ta cắt mái thưa nhé, nhưng mà trong trường hợp này thì trường hợp mà hai bên là không có tóc thì chúng ta phải lấy rộng lên, lấy phân khu lớn lên. Thấy chưa? Đó. Thì nó mới có diện tích để chúng ta thiết kế một cái mái thưa nó đẹp. Xác định độ dài. Độ dài đẹp nhất là nó chạm vào cái phần sống mũi này, giữa cái sống mũi này. Đó. Xác định độ dài đấy. Còn hai bên này chúng ta sẽ cắt cái đuôi cho nó ôm vào đây. Sau khi chúng ta xác định độ dài xong, chúng ta sẽ tỉa cái phần này, tỉa mềm một tí không xen kẽ. Đây cái phần đuôi mái này. Tỉa chuốt.